cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, oan hồn ông Bảy chết trôi. Trời chập choạng tối, Hương đứng trước bến sông cũ, nơi cỏ dại mọc tùm che lấp lối đi. Cô vừa từ thành phố về quê ngoại chơi vài hôm, nhưng lại vô tình nghe mấy bà trong xóm bàn tán chuyện ông Bảy chết trôi năm nào. Chẳng hiểu sao, câu chuyện ấy ám ảnh cô. Người ta bảo từ ngày ông Bảy mất, mỗi đêm đều có tiếng khóc ai oán vang lên từ mé sông. Có kẻ tò mò đến gần, thì hôm sau sinh bệnh ly bì, thậm chí có người còn mất tích bí ẩn. Hương hít một hơi sâu, cố trấn an bản thân. Chắc chỉ là lời đồn thôi, cô nghĩ. Nhưng rồi một cơn gió lạnh buốt bất ngờ thổi qua, mang theo hơi nước ẩm ướt tanh tanh. Một cảm giác rờn rợn chạy dọc sống lưng. Bỗng, tõm, một âm thanh vang lên giữa dòng nước đen ngòm. Hương giật thót, nhìn về phía bến sông. Một chiếc xuồng nhỏ lắc lư, trôi dập dềnh không người lái. Gió thổi mạnh hơn, cuốn tung lớp sương mỏng là trên mặt nước. Hương đứng chết chân khi thấy một bóng người thấp thoáng ngay chỗ xuồng. Dáng gầy gò, đầu đội chiếc nón lá cũ rách nát, quần áo ướt sũng, nước nhỏ từng giọt xuống lòng sông. Hương lắp bắp lùi lại. Ai vậy? Không có tiếng trả lời. Chỉ có bóng người đó đứng yên, đôi mắt vô hồn nhìn thẳng về phía cô. Một cơn gió quét ngang qua, đẩy trôi chiếc nón lá. Hương kinh hãi nhận ra gương mặt nhợt nhạt sưng vù, đôi mắt trắng dã mở trừng trừng. Cô hét lên một tiếng thất thanh, quay đầu bỏ chạy. Nhưng vừa kịp xoay lưng, một giọng nói khàn đặc như từ nơi xa xăm vọng đến. Đừng đi, cứu, tao. Lồng ngực Hương thắt lại. Đó không phải tiếng người sống. Hương chạy thục mạng, chân đạp loạn xạ trên con đường làng gồ ghề. Tim cô đập thình thịch, hơi thở gấp gáp, nhưng âm thanh ghê rợn kia vẫn vang vọng trong đầu. Đừng đi, cứu, tao. Cô lao thẳng về nhà bà ngoại. Cánh cửa gỗ vừa bật mở, Hương liền sập mạnh lại, dựa lưng vào đó thở dốc. Bà ngoại đang ngồi chẻ củi ngoài sân, thấy cháu gái mặt mày tái mét bèn hốt hoảng hỏi. Có chuyện gì vậy con? Hương ấp úng, bàn tay lạnh toát nắm chặt vạt áo. Cô muốn kể về cái bóng ma bên bến sông, nhưng sợ bà ngoại lo lắng. Dạ không có gì đâu bà, con hơi mệt chút thôi. Bà ngoại nhìn Hương một lúc rồi thở dài, giọng trầm xuống. Con có phải lại bén mảng ra bến sông không? Hương giật mình. Cô chưa kịp đáp, bà đã bỏ cùi xuống, ánh mắt xa xăm như đang nhớ về chuyện cũ. Người ta đồn, ông Bảy chết oang, hồn không siêu thoát. Mấy năm trước, đêm nào bà cũng nghe tiếng khóc từ bến sông, nghe giết mà phát ớn. Hương nuốt khan. Vậy cái chết của ông Bảy là sao hả bà? Bà ngoại lắc đầu. Không ai biết rõ. Chỉ biết một hôm, người ta thấy ổng trôi lập lờ dưới sông, mắt mở trừng trừng, miệng há hốc như còn muốn nói gì đó. Khi kéo xác lên, mấy người lớn trong làng tá hỏa vì xác ổng bị trói chặt hai tay. Lời bà ngoại như tiếng sét đánh ngang tai Hương. Nếu bị trói tay, thì làm sao ông Bảy tự ngã xuống sông được? Một luồng khí lạnh bỗng tràn qua căn nhà. Bà ngoại run run tiếp lời. Bữa đó, trời mưa lớn, xác ổng trôi dạt đến gốc cây gừa trước bến sông. Người ta vớt lên mà ai cũng khiếp vía. Ông Bảy chết rồi, nhưng đôi mắt cứ mở trừng trừng. Cả người Hương nổi da gà. Bến sông mà bà ngoại nhắc đến chính là nơi cô vừa nhìn thấy cái bóng đó. Bên ngoài, gió bắt đầu thổi mạnh, tán cây kẽo kẹt nghiến vào nhau. Bỗng nhiên, từ ngoài sân, một giọng nói lành lạnh vang lên. Cứu tao. Hương cứng đờ người. Không chỉ cô nghe thấy, bà ngoại cũng tái mặt, nắm chặt tay cô, giọng thì thào. Là ông Bảy. Tiếng gió rít qua mái hiên mang theo âm thanh lạnh lạnh rợn người. Cứu tao. Bàn tay bà ngoại run lên, nắm chặt lấy Hương. Cô cảm nhận rõ hơi lạnh từ bàn tay nhăn nheo của bà. Nhưng điều khiến cô hoảng loạn hơn là giọng nói đó không chỉ vọng trong không gian. Nó văng vẳng ngay bên tai cô, như thể ai đó đang đứng sát bên mà thì thầm. Bà nghe thấy không? Hương lắp bắp. Bà ngoại không đáp, chỉ gật đầu thật chậm. Bên ngoài sân, những tán cây lay động dữ dội. Chiếc đèn dầu trên bàn chập chờn, ánh sáng lúc tỏ lúc mờ. Rồi bỗng nhiên, bụp, ngọn đèn tắt ngấm, không gian chìm vào bóng tối. Bà ngoại hối hả lần mò tìm hộp quẹt, nhưng bàn tay run rẩy làm rơi loảng xoảng xuống nền đất. Hương lùi dần về phía vách nhà, tim đập như trống dồn. Rồi ngay lúc đó, cạch cạch, có tiếng bước chân ngoài hiên. Ai đó hay thứ gì đó đang tiến đến trước cửa. Hương nín thở. Trong bóng tối mờ mịt, cô nhìn thấy một bóng người thấp thoáng sau tấm màn cửa sổ. Nó đứng yên, bất động, nhưng đôi mắt trắng dã thì xoáy sâu vào trong nhà. Bà ơi, có người ngoài kia. Hương thì thầm, nước mắt gần như trào ra. Bà ngoại siết tay cô, giọng khàn đặc.
không phải người đâu con. Hương chưa kịp hiểu hết lời bà thì cánh cửa chợt rung lên dữ dội. Rầm, rầm, tiếng đập cửa vang lên như muốn phá tung mọi thứ. Cơn gió lùa vào nhà mang theo mùi nước sông tanh nồng. Một giọng nói trầm đục nghẹn ngào như từ dưới lòng nước vọng lên. Oan, oan, trả mạng cho tao. Hương ré lên. Ngay lúc đó, bà ngoại vội kéo cô ra phía sau, cua quạng lấy một nắm nhang đã chuẩn bị sẵn run rẩy châm lửa. Phụt, ngọn nhang bốc cháy, tỏa ra một làn khói mờ. Tiếng đập cửa đột ngột dừng lại, không gian chìm vào tĩnh lặng đến nghẹt thở. Nhưng trước khi biến mất, bóng người ngoài cửa khẽ nghiêng đầu, nhìn xoáy vào Hương, rồi thì thào một câu cuối cùng. Đừng tin tụi nó. Hương lạnh toát sống lưng. Tụi nó là ai? Bí ẩn về cái chết của ông Bảy vẫn chưa dừng lại. Không khí trong nhà vẫn đặc quánh sau câu nói cuối cùng của bóng ma bên ngoài. Đừng tin tụi nó. Những lời đó xoáy sâu vào tâm trí Hương, để lại một nỗi bất an đến rợn người. Bà ngoại ngồi phịch xuống ghế, tay run run cắm 3 nén nhang lên bàn thờ, miệng lầm rầm khấn vái. Còn Hương, dù tim vẫn đập loạn nhịp, cô biết mình không thể tiếp tục trốn tránh. Ông Bảy chết oan, nhưng oan khuất đó liên quan đến ai? Bà ơi, Hương cất giọng, cố giữ bình tĩnh. Ông Bảy từng có thù oán với ai trong làng không? Bà ngoại khựng lại, ánh mắt thoáng sợ hãi. Một lúc sau, bà mới chậm rãi nói. Ông Bảy trước kia sống cô độc, hiền lành, chỉ mưu sinh bằng nghề chài lưới. Nhưng có một dạo, ông dính vào chuyện không hay. Có người bảo ông thấy thứ không nên thấy. Thứ không nên thấy? Hương siết chặt tay. Bà ngoại gật đầu. Chuyện xảy ra khoảng 1 tuần trước khi ông Bảy chết. Ông có nói với vài người trong làng là thấy mấy kẻ lạ mặt tụ tập ở bến sông vào ban đêm. Ông bảo tụi nó làm gì mờ ám lắm, hình như đang giấu thứ gì đó dưới lòng sông. Nghe đến đây, Hương bỗng rùng mình. Giấu thứ gì đó dưới lòng sông. Rồi sao nữa hả bà? Chẳng ai rõ. Chỉ biết sau hôm đó, ông như người mất hồn, không dám nói thêm một lời nào nữa. Rồi vài hôm sau, người ta tìm thấy xác ông trôi lập lờ trên mặt nước. Một cơn gió lạnh thổi qua khe cửa. Hương cảm giác như có ai đang đứng sau lưng mình, lặng lẽ dõi theo. Cô quay phát lại, nhưng chỉ thấy bóng tối bao trùm góc nhà. Bà có nghĩ ông Bảy bị giết để bịt đầu mối không? Hương hỏi, giọng khẽ run. Bà ngoại thở dài, chuyện đó chỉ có hồn ổng mới biết được. Câu nói của bà làm Hương lạnh toát sống lưng. Cô nhớ đến câu thì thào cuối cùng của hồn ma. Đừng tin tụi nó. Phải chăng trong làng có kẻ che giấu sự thật? Hương quyết định sẽ tìm ra câu trả lời, và chỉ có một cách duy nhất. Cô phải quay lại bến sông. Đêm hôm ấy dù sợ đến tê dại, nhưng Hương vẫn quyết tâm quay lại bến sông. Cô biết chỉ có nơi đó mới giúp cô tìm ra sự thật về cái chết oan khuất của ông Bảy. Trời tối đen như mực, chỉ có ánh trăng lưỡi liềm leo lét trên bầu trời. Cô cầm theo một chiếc đèn pin nhỏ, từng bước chậm rãi đi dọc con đường mòn dẫn ra mép sông. Cơn gió lạnh từ mặt nước thốc lên làm Hương rùng mình. Khi vừa đến nơi, cô bất giác khựng lại. Dưới gốc cây gừa ven sông, một bóng đen đứng lặng lẽ, đôi mắt trắng dã hướng về phía cô. Tim Hương như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Cô cắn chặt môi, cố trấn tĩnh, tay nắm chặt chiếc đèn pin. Bóng đen ấy chính là ông Bảy. Làn da nhợt nhạt, áo quần rách nát vì ngâm dưới nước quá lâu. Nhưng điều đáng sợ nhất chính là đôi mắt sâu hoắm, một bên rỉ nước, một bên rỉ máu. Cứu tao! Giọng nói khàn đặc vọng lên từ tận cùng địa ngục. Hương lùi lại một bước, nhưng có thứ gì đó thôi thúc cô đứng yên. Ông Bảy không muốn hại cô. Ông ấy đang dẫn cô đến sự thật. Cô cắn răng mạnh dạn lên tiếng. Ông Bảy, ông muốn cháu làm gì? Bóng ma ấy không đáp, chỉ từ từ quay người, rồi tiến về phía mép nước. Hương nuốt khan, lấy hết can đảm đi theo. Dưới ánh trăng mờ, mặt sông bỗng gợn lên những vòng sóng lạ. Ngay chính giữa dòng, một vật gì đó nhô lên, trông như một chiếc giương gỗ cũ kỹ. Hương trợn mắt. Là thứ mà ông Bảy đã thấy trước khi chết sao? Cô không kịp suy nghĩ nhiều, vội vã lội xuống nước, đẩy mạnh chiếc giương vào bờ. Toàn thân cô lạnh toát, hơi nước bốc lên lành lạnh như có hàng trăm bàn tay vô hình vây lấy. Cạch, chiếc giương bật nắp. Hương tròn mắt, tim gần như ngừng đập. Bên trong là một bộ xương trắng héo, còn sót lại vài mảnh quần áo rách nát. Nhưng đáng sợ hơn, dưới ánh đèn pin, cô nhận ra một vật gì đó vướng giữa đống xương. Một chiếc nhẫn bạc khắc tên Bảy. Hương chết sững. Là ông Bảy. Vậy thì, người đàn ông trôi sông ngày ấy không phải là ông Bảy thật. Ai đó đã giết ông, giấu xác ông trong giương, rồi đem một xác chết khác thế chỗ để đánh lạc hướng mọi người. Hương quay phát lại, định chạy về nhà bà ngoại báo tin. Nhưng... Hương, một giọng nói thì thào ngay bên tai.
Cô chưa kịp phản ứng, một bàn tay lạnh toát bỗng siết chặt lấy cổ tay cô. Hương hét lên, bàn tay ấy không phải của ông Bảy, vậy thì của ai? Hương giật bắn người, bàn tay lạnh lẽo siết chặt cổ tay cô rồi đột ngột biến mất. Cô lảo đảo ngã xuống đất, hơi thở dồn dập. Đèn pin trên tay run rẩy chiếu vào chiếc giường gỗ. Bộ hài cốt vẫn còn đó, nhưng chiếc nhẫn bạc khắc tên Bảy đã biến mất. Một tiếng cười rợn người vang lên đâu đó trong bóng tối. Mày không nên biết chuyện này. Hương hoảng loạn, lập tức bỏ chạy về nhà bà ngoại. Bà ơi, ông Bảy không phải người chết trôi hôm đó. Có kẻ đã giết ông rồi giấu xác ông dưới đáy sông. Hương nói trong hơi thở dồn dập. Bà ngoại nghe xong, khuôn mặt tái nhợt, ánh mắt hoảng sợ. Bà biết chuyện gì đúng không? Hương nhìn bà, lòng đầy nghi vấn. Bà ngoại thở dài, giọng khẽ run. Chuyện này không đơn giản như con nghĩ. Ông Bảy thấy thứ không nên thấy, đụng chạm đến những kẻ quyền lực. Giờ con cũng biết quá nhiều rồi, Hương à. Bên ngoài, gió rít mạnh qua những tán cây, mang theo tiếng thì thầm u ám.